Con bé chứ không phải con chó. Thằng này nó ăn quá, anh chàng này ăn quá trời ăn, ăn đến nỗi mà rủ luôn rồi. Nhìn chứ con bé chứ không phải là con chó nha. Thôi nè đó, cái này còn là con bé Sardin ăn dữ vậy. Sardin,